Sau khi làm thủ tục nhập học, Lý Tuét và Trà My vào quán ăn cơm trưa. Ngồi ăn, Lý Tuét gắp thức ăn cho Trà My, âu yếm nói: "Chịu khó ăn nhiều vào để tăng cường sức khỏe em ạ. Vừa học vừa làm, vất vả lắm đấy. Mà cái xe máy của em chạy có tốt không?" "Dạ, vẫn chạy tốt ạ. Mà từ nhà lên phố huyện mình có gần 20 cây số, cũng gần mà anh." "Anh chẳng chịu ăn gì cả, cứ toàn nhìn em, làm người ta ngượng chết." Lý Tuét mỉm cười: "Hi hi, nhìn em là anh đã no rồi." Trà My nũng nịu: "Đổ 3 sạo dẻo miệng, để em gắp thức ăn cho anh nhé." Vì buổi đầu nhập học nên chiều được nghỉ. Ăn xong, hai người vào quán cà phê làm cốc nước cam rồi ra về. Mưa to quá. Nhìn trời mưa, Lý Tuét suy nghĩ miên man. Bây giờ các quán bia, quán nhậu mọc lên như nấm, rồi nhà hàng lớn bé cũng nhan nhản. Quán bia hơi thiên đường và nhà hàng đặc sản hương đồng gió nội, doanh thu cũng giảm đi. Hôm nay trời mưa, khách hàng lại càng ẻo ượt, lác đác vài người. Mở hướng làm ăn mới thế nào đây? Thôi kệ, ngày trước có nằm mơ cũng không nghĩ mình được như ngày hôm nay. Mưa rồi cũng tạnh, khách hàng lục tục kéo đến. Tuy doanh thu có giảm đi, nhưng nhà hàng quán bia của Lý Tuét vẫn là đông khách nhất. Lại một dị nhân nữa xuất hiện. Vị khách hàng này trông chẳng giống ai. Chọn một chiếc bàn cạnh cửa sổ. Ông ta gọi cốc bia, đĩa lạc luộc rồi ngân nga: "Trông chênh chớ để mà quên, cố quên rồi nhớ để mênh mông lòng." Lý Tuét nghĩ: lại một thằng cha dở hơi, thời buổi nay mà còn thơ với thần. Nhưng hắn không nói gì, chăm chú quan sát vị khách lạ. Vị khách lại lẩm bẩm: "Thế gian là cái chi chi, than ôi quy luật đèn cù của sự sống. Kiếp người sinh ra phải chịu khổ đau, nhìn thấy ánh sáng một cái là bẹp mồm ra mà khóc. Tiếng khóc sẽ theo con người suốt cả một cuộc đời. Mỗi người khóc một kiểu, khóc cho tới khi chết mới thôi, thoát xác." Nghe những lời này, Lý Tuét bỗng thốt lên: "Đúng là đổ điên." Dị nhân chẳng để ý xung quanh, vẫn đọc thoại một mình: "Làm thơ, viết văn đâu phải tội lỗi. Sao em lại bảo ta điên, ta khùng? Rồi em lại chê văn thơ của ta có mùi thum thủm. Làm thơ, làm văn, có mài ra tiền để ăn được không? Em bỏ ta đi với thằng buôn lợn, thật là thô tục." Lý Tuét ngạc nhiên, tò mò muốn tìm hiểu về gã dị nhân này. Bỗng gã lại cất tiếng hát. Lạ quá, giọng hát tuy buồn nhưng thật hay: "Tay không tiền xem nói ai nghe, đời này luôn phân rõ sang hèn. Khi nhiều tiền làm chi cũng đúng, lúc cơ hàn thân nghèo toàn của mắng. Cao sang rồi sao lắm anh em, nghèo mà xem ai có đâu màng. Tay không nhận tiền ra nhiều thứ, chữ chân tình nơi nào mà mua." Thanh toán tiền xong, dị nhân lại khật khưỡng ra cửa. Chòm râu của gã bay liệng theo chiều gió phương Nam. Lý Tuét nói nhỏ với Trương Tuần: theo dõi tìm hiểu về gã dị nhân này, xem gã ở đâu, thân thế ra sao. Sau khi theo dõi điều tra về gã dị nhân, Trương Tuần về báo cáo với Lý Tuét: "Báo cáo thằng em, gã dị nhân ở đâu về đây ở ẩn, không ai biết. Người làng chỉ biết có một gã đàn ông ẩm ương, chập mạch, làm lều giữa cánh đồng và trú ngụ ở đó. Người trong làng chỉ nhìn thấy ông ta, chứ chưa ai từng nói chuyện với dị nhân cả." Hôm sau dị nhân lại tới. Lý Tuét mời ông ta vào phòng VIP trò chuyện. Qua màn giới thiệu, Lý Tuét ân cần: "Chẳng hay quý khách từ đâu đến mà không có bạn tâm giao ư? Nào, anh em mình cùng nâng cốc chúc mừng sự hội ngộ." Dị nhân xúc động trước tấm chân tình của ông chủ quán. Lâu lắm rồi mới có người coi trọng gã. Nhấp xong cốc bia, dị nhân bộc bạch: "Chả giấu gì người anh em, tôi người thôn Đoài, xã Đông Hội cùng huyện ta. Tôi vốn là giảng viên đại học xây dựng. Nghe tỉnh nhà chiêu hiền đãi sĩ, tôi xin về tỉnh nhà làm việc, mong với chút công sức nhỏ bé của mình góp phần xây dựng quê hương giàu đẹp hơn. Với tấm bằng tiến sĩ,
tôi được tỉnh cho 300 triệu và công tác ở sở xây dựng. Về quê tôi được phân công về phòng quản lý chất lượng công trình xây dựng. Tay trưởng phòng mới có bằng đại học, đang học thạc sĩ. Tuy là chuyên viên của phòng, nhưng trưởng phòng giao cho tôi làm tạp vụ quét dọn, nước nôi cho phòng. Tôi đề nghị trưởng phòng giao việc phù hợp với chuyên môn, nhưng gã bảo cứ từ từ. Cứ từ từ như thế trong 3 năm liền. Chán nản tôi bỏ việc. Tỉnh yêu cầu thu lại 300 triệu đã giao khi mới nhận việc. Tôi ra làm ở công ty tư nhân, nhưng người ta bớt xén vật tư, nguyên liệu của các công trình. Tôi không chấp nhận ký duyệt, họ liền sa thải tôi. Trong thời gian nhàn rỗi ở sở xây dựng, tôi sinh ra ham hố thơ văn. Vợ tôi luôn cằn nhằn là đồ điên, đồ khùng, không hợp với xu hướng thời đại. Đến khi tôi thất nghiệp toàn tập thì vợ tôi bỏ tôi và dẫn theo 2 đứa con. Tôi đúng là đồ vô dụng. Gã vừa nói, nước mắt giàn giụa. Lý Tuét an ủi: anh là người có tài, chẳng qua anh không hợp thời thôi. Những người sống khác người thường hay bị chê là hâm, là dở, là điên. Thế từ đó đến nay anh lấy đâu ra tiền để mà sinh sống? Gã dị nhân giọng nghẹn nghẹn: trời không cho ai tất cả, và cũng không lấy đi của ai tất cả bao giờ. Căn nhà trên phố huyện tôi để lại cho vợ con. Tôi ra đi với 2 bàn tay trắng, về quê ít bữa cho đầu óc thanh thản. Bố mẹ anh chị em thương cảm hoàn cảnh của tôi, cho tôi một mảnh đất. Cũng may dịp này đất đai lên giá ầm ầm. Tôi xin gia đình được bán mảnh đất. Số tiền bán đất tôi gửi hết ngân hàng, lấy tiền lãi để sinh sống. Tôi có ý định ngao du khắp nơi, giống như dân du mục vậy. Cứ trưa thứ Bảy và Chủ nhật là Lý Tuét lại lên phố huyện ăn trưa cùng Trà My. Họ díu dít như đôi chim câu. Lý Tuét rất muốn nói nhiều lời yêu thương với Trà My, nhưng cứ gặp cô là anh lại không nói lên lời. Cứ lúng túng như trai mới lớn, chứ không phải là một ông chủ, là ông bố của 5 đứa con. Kể cũng lạ, vốn nhanh nhẹn tháo vát, mồm mép tép nhảy là thế, mà trong tình yêu cũng như gà mắc tóc. Cả hai đều hiểu, tình trong như đá, mặt ngoài còn e. Ngoài ngồi cùng nhau ăn cơm, hai người chưa bao giờ đi cùng nhau ở những chốn bên ngoài. Cả hai đều sợ có người nào đó nhìn thấy thì bại lộ tình cảm của hai người. Họ cứ e dè như thế cho đến một hôm, vừa ăn trưa xong thì trời bỗng đổ cơn mưa như chút. Lý Tuét bảo: mưa to thế này thì em làm sao về chỗ học được? Em điện xin phép nghỉ học chiều nay đi, anh em mình kiếm cái nhà nghỉ trú tạm chiều về. Trà My đỏ mặt: ngại lắm. Em chưa bao giờ vào nhà nghỉ, hơn nữa lại với người khác giới. Lý Tuét nhẹ nhàng: anh cũng chưa bao giờ vào nhà nghỉ, nhưng mà chả lẽ hai đứa mình cứ ngồi đây ngắm mưa mãi sao? Mà cũng phải đi cho người ta còn bán hàng chứ. Trà My nũng nịu gật đầu: thôi được, vậy chỉ một lần này thôi đấy. Ai mà nhìn thấy thì có mà gai to. Lý Tuét mỉm cười: trời mưa to thế này, ai đi đâu mà nhìn thấy được. Quả đúng vậy, ngay cả Lý Tuét va chạm cuộc sống là vậy. Nhưng bản tính hắn vẫn là chân đất thôn quê, chưa một lần vào nhà nghỉ. Hắn có đi đâu xa cũng chỉ nghỉ ngơi ở nhà bạn bè, người quen hay họ hàng. Cả hai đều lúng túng ngồi xuống chiếc giường chạy ga trắng muốt. Tiếng máy điều hòa chạy êm ro, không khí trong phòng mát mẻ. Kể cũng lạ, hôm đầu tiên gặp Trà My, hắn như con hổ đói, chỉ muốn ăn tươi nuốt sống cô. Thế mà hôm nay hắn rụt rè nắm lấy đôi bàn tay của Trà My, để yên đôi bàn tay trong lòng bàn tay của Lý Tuét. Không hiểu sao người Trà My nóng rực, miệng khô khốc, đôi môi mọng đỏ đợi chờ. Lý Tuét ôm cô sát người, nhẹ nhàng đặt nụ hôn vào đôi môi đang hé mở của Trà My. Rồi cả hai cùng đổ vật xuống giường, say đắm quyện lấy nhau. Lý Tuét từ từ cởi áo Trà My, ngắm bầu ngực trinh nữ căng tròn, rồi đôi môi tham lam của hắn mơn man trên bầu vú trắng hồng của cô. Trà My như tan chảy, cô rên lên khe khẽ. Cứ thế đôi môi của Lý Tuét tiến dần xuống phía dưới thân thể của Trà My. Tay hắn nhẹ nhàng lột bỏ quần ngoài, quần trong của cô.
Trà My run bắn định cản lại, nhưng không kịp nữa rồi. Lý Tuét đã đi sâu vào trong cô. Sau những giờ phút ân ái cuồng nhiệt, cả hai nằm vật ra giường. Trà My tấm tức khóc. Lý Tuét ôm lấy cô, miệng ngọt ngào. Anh yêu em, anh sẽ làm tất cả vì em. Trà My vẫn tấm tức. Cô nói trong nước mắt. Anh đã hại đời con gái của em. Làm sao anh có thể vì em mà làm tất cả? Anh còn gia đình, còn vợ con nữa mà. Lý Tuét vỗ về. Anh thực lòng yêu em. Anh yêu em từ giọng nói, tiếng cười, nét ngây thơ, vẻ đẹp tuyệt mỹ của em. Em đã cho anh thấy thế nào là một tình yêu. Anh lấy vợ cũng chỉ do sự sắp đặt của hai gia đình. Lạ thật đấy, sao bây giờ hắn lẹo mép thế, toàn nói ra những lời có cánh. Lý Tuét ôm chặt lấy Trà My, miệng luôn vỗ về cô. Sau nhiều ngày đêm suy nghĩ, tham khảo, cuối cùng Lý Tuét quyết định thành lập công ty tư vấn thiết kế kiến trúc và xây dựng Thịnh Vượng. Chủ tịch hội đồng quản trị Nguyễn Văn Lý, giám đốc công ty tiến sĩ Trần Thống Nhất. Lý Tuét bàn bạc với tiến sĩ Trần Thống Nhất, tức gã dị nhân. Tôi tuy không có bằng cấp, nhưng trong thời gian qua tôi vừa làm vừa học, tích lũy thêm kinh nghiệm, nên tôi quyết định thành lập công ty tư vấn thiết kế kiến trúc và xây dựng. Tôi mời anh làm giám đốc. Tôi sẽ cho anh 5% cổ phần, còn tôi là chủ tịch hội đồng quản trị với 95% cổ phần. Anh không giúp đỡ được tỉnh phát triển trong bộ máy nhà nước. Do anh tài năng, sợ anh sẽ cướp mất ghế của họ, nên người ta mới vùi dập anh. Còn các công ty anh đã trải qua, chúng nó toàn làm ăn gian dối, rút ruột công trình, nên cũng không phù hợp với anh. Ở công ty của tôi, anh sẽ được mặc sức phát triển tài năng của mình. Tôi sẽ không can thiệp vào chuyên môn, chỉ mong anh tận tâm tận lực đưa công ty phát triển lớn mạnh và uy tín. Anh nhận lời chứ? Tiến sĩ Trần Thống Nhất rưng rưng nước mắt. Tôi thật lòng không biết bày tỏ ra sao lòng biết ơn đối với ân nhân của mình. Thực sự cuộc sống của tôi là được vẫy vùng trong nghề nghiệp của mình. Cảm ơn anh nhiều lắm. Anh đã giúp tôi làm lại cuộc đời và khiến cuộc đời của tôi trở nên ý nghĩa hơn. Tôi nguyện làm hết sức mình để công ty ngày càng phát triển. Lý Tuét vui sướng bắt tay tiến sĩ, cười hớn hở. Được rồi, mai tôi đưa anh đi tu sửa nhan sắc. Mới có hơn 40 tuổi đầu mà râu ria xồm xoàm như ông lái 70 ấy. Sáng hôm sau, đích thân Lý Tuét đến tận lều nhà tiến sĩ, giúp tiến sĩ thu nhặt những thứ cần thiết, rồi tự tay châm lửa đốt lều. Rồi hắn chở tiến sĩ đi cắt tóc, gội đầu, tắm rửa sạch sẽ. Sau đó Lý Tuét chở tiến sĩ lên cửa hàng thời trang cao cấp, mua sắm ít bộ quần áo, 2 bộ com lê. Dáng người chuẩn nên không khó để tiến sĩ chọn những bộ quần áo may sẵn. Bây giờ không ai có thể nhận ra dị nhân hôm nào, một sự lột xác hoàn toàn. Buổi tối hôm đó, Lý Tuét đóng cửa quán bia, nhà hàng đặc sản, tụ tập toàn thể nhân viên kể cả bên đại lý xây dựng, liên hoan mừng thành lập công ty tư vấn thiết kế kiến trúc và xây dựng. Sau khi công bố quyết định thành lập công ty, ông chủ tịch Lý Tuét giới thiệu giám đốc công ty, tiến sĩ Trần Thống Nhất. Mọi người đều thảng thốt. Này, ông chủ giỏi thật, không biết làm cách nào mà ông chủ tịch lại kéo được một ông tiến sĩ về làm giám đốc cho mình. Bái phục thật. Bữa tiệc bắt đầu, chủ tịch Lý Tuét dẫn giám đốc công ty đến từng bàn giới thiệu giao lưu. Giới thiệu với anh, đây là anh Văn, quản lý đại lý xây dựng. Còn đây là em Vân, quản lý nhà hàng đặc sản. Và đặc biệt hơn nữa là người đẹp Thủy Tiên, quản lý quán bia. Em Thủy Tiên vẫn đang tuyển chọn chồng, nhưng chưa ai lọt vào mắt xanh của người đẹp đấy, giám đốc ạ. Thủy Tiên e thẹn. Chủ tịch cứ quá lời làm em xấu hổ chết đi được. Ai mà thèm để mắt tới em. Miệng nói vậy, nhưng Thủy Tiên không rời mắt khỏi giám đốc. Cô nghĩ thầm, người đâu mà đẹp trai phong độ thế không biết. Chắc là vẫn còn độc thân, nên chủ tịch mới giới thiệu như vậy. Mình phải săn chàng mới được. Thủy Tiên nâng cốc.
Dạ, rất hân hạnh được làm quen với anh ạ. Lý Tuét lo sắp xếp bộ máy của công ty để chuẩn bị hoạt động. Hắn gặp Hoàn, vốn trước kia là đội trưởng một đội xây dựng của công ty xây dựng nhà nước. Từ khi công ty bị giải thể, Hoàn đi làm thợ xây dựng tự do. Lý Tuét đề nghị Hoàn làm đội trưởng xây dựng cho công ty của hắn và nhờ Hoàn tuyển thợ giúp. Nếu anh em công nhân có ý định làm việc lâu dài với công ty, sau 6 tháng, Lý Tuét sẽ ký hợp đồng xây dựng, hợp đồng lao động, có đóng bảo hiểm xã hội cho anh em như các doanh nghiệp khác. Nghĩa vụ và quyền lợi của nhân viên trong công ty được thực hiện theo đúng quy định hiện hành. Cũng may mấy năm trước, một số người dân trong làng muốn bán các lô đất mà họ được chuyển đổi, đền bù nhưng chẳng ai mua. Họ lại nhờ vả Lý Tuét mua dùm. Sẵn tiền lại cả nể, Lý Tuét mua giúp gần chục lô. Bây giờ giá cả tăng chóng mặt, bỗng nhiên Lý Tuét được lời lớn. Thật đúng là số giàu mang đến rừng rưng. Lý Tuét bàn với giám đốc Trần Thống Nhất xây dựng một căn nhà 4 tầng trên lô đất ngay mặt đường, vừa giới thiệu quảng cáo sản phẩm, vừa làm văn phòng công ty. Việc thiết kế, mua sắm cốt pha, giàn giáo hiện đại, máy trộn bê tông, tất tần tật mọi thứ phục vụ cho xây dựng công trình do giám đốc phụ trách. Mọi thứ đã chuẩn bị xong xuôi, ngày khởi công xây dựng căn nhà đầu tiên cũng đã đến. Lý Tuét làm mâm cúng thổ địa đơn giản, bổ nhát cuốc đầu tiên, công việc tiến hành. Buổi tối cả đội thợ xây cùng chủ tịch Lý Tuét, giám đốc Trần Thống Nhất và nhân viên thống kê tổng hợp dự bữa cơm thân mật mừng ngày khởi công. Mang tiếng là công ty nhưng thực ra chỉ có hơn chục thợ xây và giám đốc, nhân viên thống kê tổng hợp và ông chủ tịch Lý Tuét. Vạn sự khởi đầu nan, Lý Tuét bàn với giám đốc Trần Thống Nhất chuẩn bị xây thêm một căn nhà trên lô đất mặt đường với phong cách khác với căn nhà đầu tiên. Một là để bán, hai là để anh em công nhân có công việc liên tục. Công ty mới thành lập nên chưa nhận được công trình nào. Buổi tối nọ, giám đốc Nhất đang ngồi uống bia một mình ở bàn dưới tán cây nhãn trong quán bia hơi Thiên Đường thì Thủy Tiên nhẹ nhàng đi đến ngồi bên cạnh. Dạ em chào anh ngồi một mình không buồn ư? Cho em ngồi cùng có được không? Giám đốc Nhất lúng túng. Vâng, em cứ tự nhiên. Tôi chẳng có bạn bè nên đành ngồi đây một mình em à. Thủy Tiên mạnh dạn. Mang tiếng là hàng xóm láng giềng mà lúc nào cũng thấy anh bận. Hôm nay mới thấy anh ngồi thảnh thơi. Thế công việc của anh thế nào? Có thuận lợi không? Chả là chủ tịch Lý Tuét bố trí cho giám đốc Nhất ở căn phòng đầu cùng dãy với chị em tiếp viên. Giám đốc Nhất vân vê viên lạc và mỉm cười. Công ty mới thành lập, bao nhiêu việc phải làm. Đến hôm nay tạm ổn, tôi mới có thời gian ngồi đây. Cũng may có chủ tịch Lý thông minh quyết đoán nên công việc của công ty rất thuận lợi. Giá như các sếp cũ của cơ quan tôi chỉ cần bằng một phần nhỏ của anh chủ tịch Lý thì tốt biết bao. Thủy Tiên lại thủ thỉ. Thế anh quê ở đâu ạ? Có xa ở đây không? Chắc là anh có gia đình rồi chứ? Giám đốc Nhất giọng buồn buồn. Tôi người thôn Đoài, xã Đông Hội, ở cùng huyện ta. Trước kia tôi cũng đã có gia đình, nhưng vợ tôi chê tôi bất tài nên đã ly hôn rồi. Bây giờ tôi chỉ có một thân một mình, không nhà cửa. Cũng may gặp được chủ tịch Lý cưu mang. Mắt Thủy Tiên lúng liếng. Người ta mắt như mù, đẹp trai tài giỏi như giám đốc, sao lại bảo là bất tài? Giám đốc Nhất giọng vẫn buồn buồn. Thật đấy, tôi không biết kiếm tiền, trong công việc thì cứng nhắc, không biết co giãn theo thời thế. Người ta bảo tôi người đời, hâm gàn dở. Thủy Tiên vẫn say đắm nhìn giám đốc Nhất. Hai bàn tay chạm nhẹ vào đôi bàn tay của giám đốc. Vậy thì anh cố gắng cùng chủ tịch Lý đưa công ty phát triển thịnh vượng, đúng như tên gọi, để cho họ sáng mắt ra. Em tin là hai anh sẽ làm được. Gần trưa, Lý Tuét ra quán bia có đám đông đứng lố nhố ngoài cửa quán. Người nào cũng có vẻ nghiêm túc lắm, vai đeo xà cột, đầu đội mũ lá, có người đội mũ vải lưỡi chai, chân đi giày. Lý Tuét vội vàng mời mọi người vào phòng VIP, sai nhân viên pha trà, mời nước, bật máy lạnh. Lý Tuét trịnh trọng.
Thưa các cụ, trong ban vận động tiền ủng hộ quỹ xã hội của thôn, con mời các cụ uống nước. Nếu các cụ không chê, con bảo nhân viên mang bia hầu các cụ ạ. Tiếng các cụ xôn xao, người bảo uống bia, người bảo không. Cụ trưởng ban trịnh trọng: Kính thưa cháu Lý quê ta, nhân dịp Trung thu, đội múa lân thôn nhà tổ chức biểu diễn phục vụ các cháu thiếu nhi ở sân đình. Ban vận động ủng hộ quỹ xã hội thôn đến đây xin anh giúp cho ít kinh phí. Hầu như gia đình nào có quán xá, nhà hàng đều đã ủng hộ cả rồi. Tùy tâm thôi. Lý Tuét vồn vã: Dạ, con mời các cụ thưởng thức món bia hơi mực nướng của quán con. Và con xin ủng hộ 5 triệu ạ. Các cụ hỉ hả uống bia, ngắm gái đẹp lượn lờ qua lại. Cụ nào cũng thầm nghĩ: giá như tuần nào cũng có một cuộc vận động như thế này thì hay biết mấy. Lý Tuét tiếp tục thành lập công ty kinh doanh ẩm thực đồng quê trên cơ sở hợp nhất nhà hàng Hương Đồng Gió Nội và quán bia hơi Thiên Đường. Lý Tuét bổ nhiệm Thủy Tiên làm giám đốc công ty, bổ nhiệm tiếp viên Hồng làm quản lý quán bia hơi Thiên Đường. Lý Tuét sắp xếp bảng lương cơ bản cho nhân viên và cũng ra quy định nếu ai muốn làm việc lâu dài với công ty thì công ty sẽ làm hợp đồng lâu dài, đóng bảo hiểm xã hội. Sau 6 tháng làm việc tại công ty, về cơ bản mọi hoạt động của công ty vẫn như cũ, chỉ có hoàn thiện về mặt giấy tờ cho phù hợp với tình hình mới và cũng để anh chị em trong công ty yên tâm làm việc. Lý Tuét cũng đã mua 2 chiếc xe tải chuyên chở vật liệu xây dựng. Sau 6 tháng khẩn trương, ngôi nhà đầu tiên cũng đã đi vào hoàn thiện. Lúc chưa lăn sơn, mọi người đi qua đều đã trầm trồ. Bây giờ ngôi nhà khoác lên mình màu sơn trang nhã, càng làm cho sự thán phục của mọi người. Họ bảo nhau: đúng là tiến sĩ có khác, vừa thiết kế vừa trực tiếp chỉ đạo thi công, làm sao mà không đẹp. Với phong cách kiến trúc xây dựng hiện đại kết hợp với bản sắc quê hương, ngôi nhà không quá cầu kỳ nhưng thật nổi bật giữa những nhà xung quanh. Ngôi nhà thứ hai cũng đang dần hoàn thiện, một số hợp đồng xây dựng nhà dân đã được ký kết. Đúng là làm ăn bài bản có khác. Song song với bản vẽ thiết kế ngôi nhà, thời gian thi công, thời gian hoàn thành được ấn định cụ thể. Trong thời gian thi công các ngôi nhà khác thì Lý Tuét cũng đã tiến hành hoàn thiện phòng nhì của mình. Kể từ buổi đầu tiên ân ái cùng nhau, cứ trưa thứ Bảy và trưa Chủ nhật hàng tuần, Lý Tuét và Trà My lại cùng nhau cuồng nhiệt trong nhà nghỉ. Việc gì đến khắc đến. Hương Béo, vợ Lý Tuét đã phong phanh nghe được mối quan hệ của hai người. Mụ gầm lên: À, đồ mèo mả gà đồng, cơm no ấm cật, đâm rừng mỡ đấy ạ. Bà mà bắt được tận tay thì chết với bà. Mụ thuê người theo dõi, nhưng đen cho mụ là thuê phải đúng tay Dũng là kẻ hai mang. Dũng báo cho Lý Tuét biết sự tình. Lý Tuét giật mình bàn bạc với Dũng: Này, tôi tưởng kín đáo như vậy mà đứa nào báo cho mụ ấy biết. Đến mấy đứa nhân viên của công ty còn chẳng biết mối quan hệ giữa tôi và em ấy. Lạ thật đấy. Thế bây giờ phải làm thế nào hả ông bạn? Dũng trả lời: Hiện tại tôi làm kế hoãn binh, đang theo dõi ông, nhưng chưa phát hiện ra điều gì khả nghi. Cũng chỉ được một thời gian, nếu không mụ thuê người khác thì coi như hỏng việc. Lý Tuét nhăn nhó: Tạm thời vậy rồi tính tiếp. Ông cầm tạm ít tiền, cố gắng nghĩ kế giúp tôi. Buổi tối thời tiết se lạnh, sương răng mờ dưới ánh đèn lấp ló trong tán cây nhãn, cây sấu, ngọc lan, càng làm tăng thêm không khí mộng mơ huyền diệu. Thủy Tiên đến cửa phòng của giám đốc Nhất, thỏ thẻ giọng oanh vàng: Anh Nhất ơi, em để dành ít nem chua Thanh Hóa cho anh đây này. Anh em mình ra ngồi dưới gốc cây ngọc lan đi anh, hôm nay trời đẹp quá. Giám đốc Nhất vừa mặc vội chiếc áo sơ mi trắng vừa nói: À, Thủy Tiên đấy à, cảm ơn em đã quan tâm đến anh, đợi anh xíu nhá. Giọng Thủy Tiên nhõng nhẽo: Thích thế đâu, em không muốn anh khách sáo với em. Cảm ơn, người ta ghét. Giám đốc Nhất mỉm cười: Anh xin lỗi, anh không thế nữa. Nào ta đi thôi. Từ khi về làm với Lý Tuét, được vẫy vùng với công việc chuyên môn của mình, ngoài thay đổi về hình dáng, tâm hồn giám đốc Nhất
cũng thay đổi hoàn toàn. Anh thấy yêu đời hơn, được tiếp xúc với những em nhân viên trẻ đẹp như Thủy Tiên làm anh cũng như trẻ lại. Anh cũng đã cảm mến cô gái Thủy Tiên xinh đẹp, nhưng anh không dám nghĩ xa hơn nữa. Bởi vì dù sao anh cũng hơn cô chục tuổi, lại đã một đời vợ. Còn cô ấy thì trẻ trung xinh đẹp, lại là gái đang xoan. Anh chỉ dám bày tỏ lòng mình trong những câu thơ chỉ mình anh biết, mình anh đọc mà thôi. Ngồi uống bia bên cạnh người đẹp trong tiết trời se se lạnh, màn sương huyền ảo dưới ánh đèn nhấp nháy như những vì sao, thật lãng mạn biết bao. Bất giác anh thốt lên: chỉ là mơ nên chẳng phải là yêu, chút nắng rơi chưa đủ một buổi chiều, gió gặp nhau đâu có tay mà nắm, hư ảo nhiều mà thật chẳng bao nhiêu. Chỉ là mơ nên mịn màng êm dịu, không thấy người mà ngỡ tóc vần quanh, mắt đến từ hạt sương sớm long lanh, và giọng nói trong sạc sảo tiếng lá. Chỉ là mơ rót vào miền xa lạ, một chút anh cùng một chút em thôi, một chút mơ chưa tan khi trời sáng, để lăn tăn gợn chút sóng bên đời. Đôi mắt long lanh Thủy Tiên trầm lắng. Thơ của anh ngọt ngào lãng mạn quá. Thú thật với anh, em không cảm nhận được thơ, nên em ít khi đọc hoặc nghe thơ. Thế nhưng hôm nay nghe thơ anh, em cảm nhận được nỗi lòng của em trong đó. Phải chăng tâm hồn em cũng đồng điệu cùng anh? Rồi một lúc nào đó em sẽ tâm sự với anh về cuộc đời của em. Nó cũng đắng cay lắm anh ạ. Nhưng hôm nay em muốn cùng anh cảm nhận được sự lãng mạn dịu êm của không gian lúc này. Em muốn lưu giữ kỷ niệm đẹp cùng anh. Giám đốc Nhất đặt bàn tay nắm lấy bàn tay của Thủy Tiên. Cả hai người ngồi sát bên nhau, cảm nhận sự dịu êm của đất trời. Lý Tuét suy nghĩ mông lung, không biết giải quyết vấn đề ra sao. Chối tội thì không được rồi, hắn không muốn rời xa Trà My. Làm sao để mụ vợ có thể chấp nhận tình thế đã rồi? Chợt hắn nghĩ ra một ý tưởng. Nửa buổi sáng hắn lò dò đến nhà ông trưởng họ, tay xách theo túi quà gồm 1 cân chè Tân Cương loại hào hạng, nửa cân thuốc lào Vĩnh Bảo loại đặc biệt, và 1 chai rượu ngâm cao ngựa bạch, 1 chai mật ong rừng. Vừa vào trong sân, Lý Tuét đã oang oang: ông trưởng có nhà không nhỉ? Con đến chơi với ông đây. Cũng may tuy công việc bận rộn, nhưng Lý Tuét tham gia đầy đủ việc họ, việc làng nhiệt tình, đóng góp đầy đặn hơn mọi người, nên mọi người ai cũng quý mến. Thi thoảng Lý Tuét vẫn qua lại thăm hỏi quả cáp các bậc bề trên, nên các cụ quý hắn lắm. Công to việc nhỏ trong họ đều mời Lý Tuét tham gia, xin ý kiến tham khảo của hắn. Cụ trưởng họ lọc cọc chiếc ba tong ra ngoài cửa: anh Lý đấy à? Có việc gì mà sang chơi sớm thế? Anh vào nhà xơi miếng nước. Lý Tuét gãi đầu gãi tai bước vào trong nhà. Dạ con chào ông. Con có việc khẩn cấp cần nhờ đến ông giúp con ạ. Con có cân chè Tân Cương, ít thuốc lào Vĩnh Bảo biếu ông ạ. Ông trưởng họ cười khà khà. Quý hóa quá. Thế cho ông xin. Thế anh có việc gì cần nhờ tới ông? Nói ông nghe xem nào. Lý Tuét lại gãi đầu gãi tai. Chả là con chót yêu thương một cô. Vợ con Phong Thành biết được, làm ầm ĩ ở lên ở nhà. Giờ con không biết phải làm sao. Mà thầy bói xem cho con phán rằng cái số con phải lấy 2 vợ thì mới thuận. Con thấy ông trưởng có những 3 bà mà cửa nhà vẫn êm ấm. Con bái phục quá. Con đến đây mong nhờ ông cứu giúp. Ông trưởng nghiêm nét mặt. Láo quá, anh hỏng thật rồi. Duyên phận nào như vậy? Lý Tuét giật nảy mình tái mặt. Rồi ông trưởng lại cười khà khà. Cái thời tôi lạc hậu nên nó mới vậy. Mà cũng lạ. Tôi chỉ là anh thợ mộc dạo ăn cơm thiên hạ. Thế nào các bà ấy lại cứ mê theo tôi mới lạ chứ. Mà toàn là gái tơ chưa chồng. Cũng có lẽ do duyên phận chăng?
Hai ông con trò chuyện thêm một lúc rồi ông trưởng bảo: Thôi được rồi, chiều tôi sang nhà khuyên giải mẹ nó cho. Còn anh cứ nhẹ nhàng với vợ, nghe không? Lý Tuét chào ông trưởng. Dạ chăm sự con nhờ ông. Chào ông, con đi về công việc ạ. Buổi chiều hôm ấy, ông trưởng họ lộc ca lộc cộc ba tong đến nhà Lý Tuét. Vừa đến cổng, giọng ông đã oang oang: Chị Lý đang làm gì đấy phải không? Hương Béo, vợ Lý Tuét chạy ra đon đả: Dạ con chào ông trưởng, rước ông vào nhà xơi nước. Thế anh Lý đi làm à? Dạ vâng, nhà con đi làm tối ngày, thỉnh thoảng mới đảo qua nhà thôi ạ. Vợ Lý vừa pha trà vừa trả lời. Ông trưởng lại thùng thẳng: Nghe nói vợ chồng nhà chị đang có điều tiếng với nhau hả? Vợ Lý giật mình thảng thốt: Ông, sao ông lại bảo vậy? Ông trưởng vẫn thủng thẳng: Tôi nghe dân làng họ xì xảo như vậy. Vợ Lý sụt sùi: Ông, con khổ lắm ông ơi. Chồng con từ trước đến giờ chỉ chăm chú làm ăn. Thế mà dạo này con nghe người ta bảo chồng con cặp bồ cặp bịch. Ông trưởng ôn tồn: Con mới nghe thấy người ta nói. Thế anh Lý về nhà có đánh đập chửi mắng ruồng rẫy vợ con không? Dạ không ạ. Anh ấy vẫn chu đáo với vợ con, đêm nào cũng ngủ ở nhà. Ông trưởng vẫn ôn tồn: Thế thì tốt. Chị phải hiểu rằng người có tài thường lắm tật. Nó có trăng hoa bên ngoài nhưng vẫn yêu thương vợ con là tốt rồi. Chưa nhiều thằng mê gái còn đánh đập ruồng rẫy vợ con ấy chứ. Là người vợ, chị phải bao dung, chứ cứ ẩm ý lên là sôi hỏng bỏng không thì gay. Thế chị đã nói gì với nó chưa? Vợ Lý vẫn sụt sùi: Dạ chưa. Con định bắt được tận tay day tận chán thì lúc đó con mới cho tan bảnh lên. Ông trưởng xua tay: Ấy chết, ai lại làm thế? Đến như ông chỉ là một ông thợ mộc dạo mà còn có ba bà đấy thôi. Mà các bà vẫn êm ấm, sống gần nhau đấy thôi. Ông nào muốn 5 thê 7 thiếp, nhưng cái duyên cái phận thành ra như vậy cũng phải chịu. Vợ Lý Tuét vùng vằng: Thời ngày xưa nó khác, con không bao giờ chịu kiếp chung chồng đâu ông ạ. Con sẽ phải làm cho giao môn giao khoai mới được. Ông trưởng vẫn nhẹ nhàng: Đúng vậy, chẳng ai muốn kiếp chung chồng cả. Thế nhưng nếu sự việc đã xảy ra như vậy thì chị cũng phải tính toán xử lý sao cho hợp tình hợp lý. Chứ cứ làm ầm ĩ lên thì có khi lại mất cả chỉ lẫn trải. Chị cứ bình tĩnh suy nghĩ cho thấu đáo. Số chị là sướng nhất làng. Chỉ việc đẻ và nuôi con, mọi việc từ lớn đến nhỏ đều một tay chồng lo liệu. Thôi, ông về đây. Vợ Lý Tuét mặt vẫn nặng như chỉ: Dạ ông trưởng lại nhà. Lúc nào ông trưởng gặp chồng con, ông bảo ban nhà con giúp con với ạ. Lọc cọc chiếc ba tong về nhà. Vừa đi ông trưởng vừa lắc đầu: Vợ anh Lý này cũng rắn mặt đây, khó khăn đây. Buổi trưa thứ Bảy vừa gặp Lý Tuét, Trà My đã báo tin: Sáng nay em cảm thấy người nó sao sao ấy, em xin nghỉ học. Vào phòng khám bệnh tư trên phố thì người ta kết luận em có thai được 13 tuần rồi. Em phải làm sao đây? Cơn gió lạnh đầu mùa đông cùng mưa phùn ẩm ướt làm cho cảnh vật thật buồn. Hôm nay giám đốc Nhất ở nhà vì căn nhà đang thi công phải dừng vì thời tiết. Chỉ còn căn nhà thứ hai đang hoàn thiện ở bên trong, thợ vẫn đang làm. Ở văn phòng công ty chỉ có nhân viên thống kê tổng hợp trực. Bên quán bia các nhân viên đang trêu đọc nhau. Hơn 9 giờ sáng, giám đốc Nhất mới dậy. Đang vệ sinh cá nhân thì có tiếng của Thủy Tiên bên ngoài hành lang: Anh Nhất ơi, anh Nhất, anh đã dậy chưa? Giám đốc Nhất vội vàng chạy ra: Anh chào em. Anh mới ngủ dậy vừa vệ sinh cá nhân xong.
Vào nhà đi em. Vừa ngồi xuống ghế, Thủy Tiên vừa nói. Hôm nay trời lạnh lại mưa phùn, làm cho cái lạnh càng buồn hơn. Tí nữa anh em mình ra nhà hàng làm một chầu đi anh. Hôm nay anh và em đều rảnh rỗi, em muốn tâm sự với anh, có được không ạ? Giám đốc Nhất mừng rỡ. Anh cũng đang định tí nữa rủ em làm vài ly rượu. Lâu lắm rồi anh không uống rượu. Thủy Tiên sung sướng. Đúng là hai tư tưởng lớn gặp nhau, hi hi. 10 rưỡi sáng, hai người vào một phòng VIP nhỏ có cửa sổ nhìn ra khu vườn hoa nhỏ. Thủy Tiên hỏi, anh thích ăn gì? Nhất mỉm cười. Em thích ăn gì thì anh thích ăn món đó. Thủy Tiên cười lớn để lộ hàm răng trắng bóng đều tăm tắp. Hi hi, hôm nay anh dễ thương quá, đổ 3 sạo. Được rồi, em sẽ chiều. Giám đốc Nhất cũng cười theo. Ý em là ý trời. Thủy Tiên khinh khích. Hôm nay anh cũng dẻo mỏ ghê ta. Một lúc sau các món ăn về thịt dê được bày ra. Một chai rượu Chivas được đặt lên bàn. Nhân viên mở nắp chai, rót rượu vào ly cho hai người. Thủy Tiên vẫy tay ghé vào tai nhân viên nói nhỏ. Nhân viên cúi đầu chào hai người rồi đi ra, khép cửa lại phòng, dành không gian riêng cho họ. Thủy Tiên nhẹ nhàng múc cháo yến vào bát cho hai người và nói, em xin chúc mừng tình bạn giữa hai ta ngày càng phát triển gắn bó. Nào, hai ta cùng nâng ly. Rồi cô dục, anh ăn bát cháo này vào cho nóng để lót dạ. Anh em mình đã ăn sáng đâu, uống tạm một ly, tí nữa uống sau. Hôm nay hai đứa mình phải tơi anh nhé. Giám đốc Nhất tiếp lời, lâu lắm rồi anh không được uống rượu ngoại. Đúng rồi, hôm nay hai đứa mình phải say không về. Họ trò chuyện bên nhau trong tiếng nhạc bolero phát ra từ góc phòng. Nửa đời cay đắng ta tìm thấy nhau, nửa đời hư ảo dối lửa thân tâm. Anh như ánh sáng thiên đường, dìu em qua bến tâm hồn. Bỗng Thủy Tiên hỏi, em thấy chủ tịch Lý bảo anh hát hay lắm, tí ăn xong anh hát cho em nghe với. Giám đốc Nhất gãi đầu, anh đâu có hát hay. Thôi được rồi, tí nữa anh sẽ hát giọng ống bơ, em không được bịt tai đâu nhá. Khi rượu đã tới tầm, Thủy Tiên giọng sâu lắng buồn buồn. Hôm trước em bảo rồi, sẽ có lúc em kể cho anh nghe về cuộc đời của em. Em đã từng học ở học viện tài chính. Tới năm học thứ 4 thì bố em mất vì tai nạn. Ra trường em làm việc ở một công ty tư nhân tại Hà Nội. Làm được nửa năm thì mẹ em phải nhập viện ca. Tiền lương của một sinh viên mới ra trường như em không có nhiều, đâu có thể lo được viện phí cho mẹ. Em bỏ việc ở công ty, giấu bằng đại học. Em xin làm tiếp viên ở một quán bia. Tiền công và bo cũng không bù đắp nổi tiền viện phí. Em thành gái bao cho các đại gia lắm tiền nhiều của. Nhưng bệnh tình hiểm nghèo, nửa năm sau thì mẹ em mất. Em cùng cậu em trai đưa mẹ em về quê lo ma chay xong thì em trở lại Hà Nội, tiếp tục trượt sâu vào vũng bùn nhơ nhớp. Rất may tình cờ em gặp anh Lý. Sau đó anh Lý kéo em về xây dựng quán bia. Nhà em nghèo lắm, thời sinh viên đi làm gia sư, làm ở quán ăn, quán cà phê quanh trường để lấy tiền ăn học đại học. Trong thời gian sinh viên, em từng yêu một anh trên em 2 khóa. Anh ấy ra trường được 1 năm thì bỏ em lấy vợ, là con của tổng giám đốc công ty nơi anh ấy làm việc. Thủy Tiên xúc động kể chuyện không đầu không cuối, thứ tự lộn xộn. Giám đốc Nhất cũng xúc động không kém khi nghe câu chuyện của Thủy Tiên. Anh hỏi thăm, thế ở quê em bây giờ còn ai không? Em có hay về quê không? À, ở quê bây giờ chỉ còn gia đình vợ chồng đứa em trai em. Em cũng ít khi về quê, chỉ thỉnh thoảng gửi tiền về cho các cháu. Đời em tưởng chừng như đã bỏ đi rồi, không ngờ về làm việc cùng anh Lý. Ban đầu em nghĩ anh ấy cũng như ông chủ khác trên thành phố thôi, đối với họ đồng tiền là trên hết. Và ngay hôm đầu tiên anh bảo sếp bé đẹp nhất là Trà My trực đêm, em nghĩ cũng như nhau cả thôi. Thế nhưng may quá, mọi chuyện không như em nghĩ. Anh Lý là người đàng hoàng, tâm lý với nhân viên. Anh rất quan tâm chăm sóc đến nhân viên, lo lắng cho nhân viên từng ly từng tí. Em từ là một đứa bất cần đời, đến nay đã thay đổi nhiều, suy nghĩ về cuộc sống lạc quan hơn. Thật lòng em thầm cảm ơn anh Lý nhiều lắm. Chính anh ấy là người đã cứu vớt cuộc đời của em.
Ngừng một lát, Thủy Tiên bối rối. Em nói lung tung quá, chẳng đâu vào đâu cả. Cũng chỉ vì gặp anh như người tri kỷ nên nghĩ gì em cứ nói ra. Thật ra đến giờ này anh Lý cũng không biết là em có bằng đại học. Giám đốc Nhất chăm chú lắng nghe Thủy Tiên nói. Đợi lúc vẫn không thấy Thủy Tiên lên tiếng nữa, anh mới thổ thị. Mà anh phải nói cho anh Lý biết là em có bằng đại học, để anh ấy đưa vào hồ sơ của công ty. Thật tuyệt rồi, em làm giám đốc công ty đồng quê thật là hợp lý. Anh Lý đúng là nhân tài, sử dụng người như thần. Anh hát tặng em bài này, nó nói hộ lòng anh nhé. Dù cho mưa, tôi xin đưa em đến cuối cuộc đời. Dù cho mây bay, cho bão tố có kéo qua đây. Dù có gió lạnh đầy, có tuyết buồn lầy, có lá buồn gầy. Dù sao đi nữa, tôi vẫn yêu em. Tiếng nhạc cất lên, Thủy Tiên không biết nói gì, chỉ ôm chặt lấy giám đốc Nhất, nước mắt rưng rưng cứ tự tràn xuống khuôn mặt xinh đẹp của cô. Nghe thấy Trà My bảo cô có thai, Lý Tuét sung sướng ôm chặt lấy cô. Trà My khẽ gỡ tay hắn ra, mắt nhòe lệ. Em phải bỏ cái thai này thôi. Em không thể là kẻ tiểu tam phá hoại hạnh phúc gia đình anh được. Dù cho suốt đời này em chỉ yêu mình anh. Lý Tuét gắt lên. Em điên đấy à? Nó là con của anh và em đó. Em không được phá thai. Từ từ để anh nghĩ cách đã. Em là của anh. Dù có thế nào đi nữa thì anh cũng sẽ cùng em đi hết cuộc đời này. Em nhớ chưa? Em hiểu chưa? Anh yêu em. Nghe những lời gan ruột của Lý Tuét, Trà My trào dâng một tình yêu không bờ bến với anh. Cô bỗng bật cười khi so sánh cái tên Lý Tuét gần giống với tên Láo Tuét. Chẳng thấy Láo Tuét tẹo nào mà ngược lại. Lý Tuét móc ở ví ra một nắm tiền dúi vào tay Trà My. Đây, em cầm lấy chịu khó bồi bộ vào. Có thế nào thì báo anh ngay, nghe chưa? Hai người nằm bên nhau đến khi Trà My phải đến lớp học thì Lý Tuét cũng đi về nhà. Trên đường đi mãi suy nghĩ, suýt nữa Lý Tuét đâm vào một chiếc xe tải đang đỗ ven đường. Giật mình lắc cái đầu. Lý Tuét đi cẩn thận hơn, chăm chú nhìn đường. Lý Tuét đi thẳng đến nhà ông trưởng họ. Vào trong nhà hắn ta trình bày luôn. Ông ơi, ông, con làm người ta có thai rồi. Cô ấy bảo phá thai nhưng con không cho. Con không biết phải xử lý như thế nào cho phải. Con yêu cô ấy và cô ấy cũng yêu con. Con không thể rời xa mẹ con cô ấy được, ông à. Ông trưởng họ trầm ngâm. Gầy đấy. Vợ anh rắn mặt lắm. Bây giờ anh muốn cưới vợ bé thì phải ly hôn vợ cả mới được. Cả này khó đấy. Để tôi tính xem nào. Một lúc sau ông trưởng ghé vào tai Lý Tuét thì thào to nhỏ. Lý Tuét gật đầu vâng dạ, rồi cũng thì thào vào tai ông trưởng họ. Ông trưởng họ gắt lên. Nói to xem nào. Tôi tuổi già tài nghĩnh ngãng, nói bé thế bố thằng nào mà nghe thấy. Lý Tuét ngó nghiêng khắp nơi, thấy không có ai. Hắn dõng dạc từng từ. Ông trưởng nghe xong thì gật gù. Kế hay. Được, thế tiến hành luôn. Bắt đầu từ buổi chiều hôm ấy, đội quân buôn chuyện của thôn hoạt động hết công suất. Tiếng to nhỏ của các bà, các chị rì rào trong các quán nước, quán trà, quán ăn sáng. Thôi thì đủ các nơi tập trung đông người. Nhà Lý Tuét sinh con một bề thế nào mà lão chồng không đi kiếm thằng chống gậy nhỉ? Ôi dào, biết mà ăn cố từ lúc nào. Ít bữa nữa lão ấy lại chả đưa về cả đống thằng chống gậy ấy chứ. Mà lão cũng hiền thật. Cỗ họ việc làng, hối người trêu nhà có 5 con bươm bướm. Thôi xuống ngồi chiếu dưới mà cười hành hạch, cấm thấy ai giận bao giờ. À, lão ấy tốt tính, mà có nhẽ giỏi nhất làng mình. Các bà xem, ở cái làng này có ai được bằng lão ấy không? Rồi thì vợ con thì sướng, cấm thấy phải làm việc gì bao giờ, chỉ việc đẻ. Lão ấy ngon trai, mồm mép có duyên, lại giàu có mà khối gái mê. Thế bà nào đã thấy lão ấy cặp kè với ai chưa? Tôi chỉ quanh quẩn trong làng thì biết sao được. Tôi nghe đồn lão ấy có bộ xinh lắm, lại còn trẻ nữa.
Thế có thật không? Mà cũng có nhẽ. Thôi thì đủ các kiểu các loại chuyện về vợ chồng nhà Lý Tuét cứ dâm gian suốt. Những lời xì xào bàn tán của dân làng rồi cũng đến tai Hương Béo, vợ của Lý Tuét. Ban đầu Hương Béo cũng bực mình lắm, nhưng rồi nghĩ đi nghĩ lại, Hương Béo thấy họ nói cũng có lý. Ở cái làng này đúng là Hương Béo là người sướng nhất. Từ lúc Hàn Vi khó khăn, không bao giờ Lý Tuét phàn nàn chửi mắng vợ con bao giờ. Dù vợ sinh con một bề, bị mọi người trêu chọc, nhưng không thấy lão chồng bực tức, lại còn an ủi vợ. Thôi, con nào mà chẳng là con, cứ nuôi dạy con cho tốt là được rồi. Mình sống cho mình chứ có sống cho thiên hạ đâu mà còn để ý. Lắm cặp vợ chồng có nếp có tẻ nhưng cãi nhau suốt ngày. Có thằng chồng cứ rượu vào là đánh chửi vợ con, có thằng chồng thì thậm thụt gái cú rồi về nhà ruồng giấy vợ. Mà cái thằng Dũng bảo điều tra xem sao mà đến tận bây giờ vẫn nói chưa phát hiện ra điều gì. Thế sao dân làng người ta đồn ầm như vậy? Nếu lão chồng mình có nhân tình, có con riêng rồi, về nhà đòi ly dị, thì mình sẽ phải tính ra sao? Đúng là điên cái đầu. Hương Béo vội vàng sang nhà ông trưởng. May quá ông bà trưởng có nhà. Thấy Hương Béo sang chơi, ông trưởng bảo ở lại chơi với bà. Ông phải đi có việc. Chẳng biết bà cả nói chuyện với Hương Béo những gì, chỉ thấy khuôn mặt mụ tươi tỉnh hẳn lên. Hương Béo chào bà cả xin phép ra về. Ngay nửa buổi chiều hôm đó, Lý Tuét rình lúc đàn con đi học cả, chỉ có một mình vợ ở nhà. Hắn ôm cuộn dây thừng và một tờ giấy, vẻ mặt đau khổ. Hắn trình bày tất cả sự tình, rồi chìa tờ giấy ly hôn viết sẵn ra, bảo vợ ký vào. Hương Béo không ngờ chồng mình đi tới nước này, mụ kiên quyết không ký. Giọng thiểu não, Lý Tuét nói: Anh sẽ treo cổ chết cho em xem. Hương Béo cười to rồi bước ra sân. Anh chết thì cứ đi mà chết, ai đời người tự tử lại thông báo chết trước mặt vợ như thế. Lý Tuét treo dây thừng vào móc quạt trần, đứng lên chiếc ghế đầu, thò đầu vào thòng lọng. Ở ngoài sân nhìn thấy Lý Tuét thò đầu vào thòng lọng, Hương Béo hoảng hốt chạy vào, thì thấy tiếng ghế đổ. Mụ vấp vào bậc thềm ngã sóng xoài. Mụ kêu lên: Có ai không? Có ai không? Chồng tôi treo cổ tự tử. Cứu với! Ông trưởng họ vứt cả ba tong chạy vào. Trong nhà Lý Tuét, cổ bị chiếc thòng lọng quấn quanh, ngã nằm dưới đất. Hương Béo đã ngồi dậy được vội chạy vào theo. Mụ đến ôm chồng. Ông ơi, may mà nhà con nặng quá nên dây thừng bị đứt, nếu không chồng con chết mất rồi. Thôi em ký. Ông trưởng nháy mắt với Lý Tuét, giấu đi nụ cười. Thật ra dây thừng đã bị Lý Tuét cắt đứt gần hết, chỉ cần treo vật nặng đến khoảng 10 cân là đã đứt, chứ chưa cần đến cái thân hình to lớn của hắn. Mưu sâu kế bẩn là vậy. Khi Hương Béo ký vào đơn ly hôn, Lý Tuét chìa thêm bản cam kết đã soạn sẵn. Ông ơi, ông ký vào phần chứng giám cho con ở bản cam kết này với ạ. Ông trưởng móc túi lôi kính đeo vào mắt rồi chậm rãi đọc. Bản cam kết. Tên tôi là Nguyễn Văn Lý. Dù có ly hôn vợ để lấy người khác, tôi xin cam kết sẽ cư xử với vợ cũ chu đáo như xưa, đối xử với các con công bằng, không phân biệt trai gái. Nếu tôi vi phạm cam kết, dòng họ sẽ đuổi tôi ra khỏi họ, tôi sẽ bị trời chu đất diệt. Người viết cam kết Nguyễn Văn Lý, người chứng giám trưởng họ Nguyễn Văn Đại. Ông trưởng cười bảo: Cái thằng văn với vẻ chán quá, nhưng được cái nội dung. Nào đưa bút đây, ông ký cho. Ký xong ông trưởng đưa cho Hương Béo và bảo: Đây, chị cất bản cam kết này cẩn thận, nếu anh Lý vi phạm, ta cứ chiếu theo đó mà thi hành. Đám cưới của Lý Tuét và Trà My diễn ra đơn giản, không đón dâu, chỉ làm hơn 20 mâm báo cáo họ hàng gần gũi và anh chị em trong 2 công ty cùng đại diện gia đình nhà gái. Đúng như cam kết, Lý Tuét sống công bằng với 2 bà vợ. Thứ 2, thứ 4, thứ 6, Lý Tuét ở với vợ cả. Thứ 3, thứ 5, thứ 7 ở với vợ 2. Còn ngày Chủ nhật đại gia đình tập trung,
chiều vợ hai và con về nhà cô ấy. Lý Tuét ở với vợ cả đến 10 giờ đêm mới về với vợ hai. Công việc ở công ty ẩm thực đồng quê thì cứ đều đều, còn công ty thiết kế tư vấn và xây dựng thịnh vượng lớn mạnh không ngừng, trở thành một doanh nghiệp tiếng tăm trong tỉnh. Ngoài đôi giám đốc Nhất và Thủy Tiên nên vợ nên chồng, còn có cặp Thông, Hồng. Ở đời chẳng có ai là hoàn hảo cả. Những người tưởng là hoàn hảo chẳng qua là họ biết giấu tật xấu của họ mà thôi. Ngoài những mặt tốt thì ai cũng có tật xấu. Không tật xấu này thì tật xấu khác. Chỉ có điều những người sống chân tình thì hạnh phúc sẽ luôn đến với họ. Quý vị thân mến, nhìn vào cuộc đời của Lý Tuét, chúng ta hiểu rằng không phải giàu sang hay địa vị mới làm nên giá trị con người, mà chính là cách chúng ta đối xử và yêu thương lẫn nhau. Quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Làm giàu không khó, lắm tài nhiều tật của tác giả Cao Nguyên qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận của mình để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cũng được biết nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.